Hôm nay mình đã phát hiện ra một tựa game giống y chang tựa game Rise Kingdom từ đầu đến chân luôn các bạn. Giống từ mặt hình ảnh, về xây nhà, về bố cục, giống tất cả mọi thứ và chỉ khác về bối cảnh triều đại thôi. Đó là tựa game Dawn of Dynasty. Mình có thể dịch qua tiếng Việt đó là bình minh của triều đại. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem là tựa game này có đáng để chúng ta chơi không. Thì ngay lập tức khởi đầu đây chúng ta thấy là một cái hoạt ảnh rất là đẹp nha các bạn. Chúng ta nên tập trung vào nội dung hơn là tâm hồn đúng không? Chúng ta sẽ được chọn giữa 3 quốc gia khởi đầu. Rất tiếc là game ở đây chưa có hỗ trợ tiếng Việt. Ở Wei thì theo như mình nhớ, Wei là nước Ngụy nha các bạn. Cũng có đơn vị đặc biệt này là hổ báo kỵ nha. Tiger and Leopard là hổ báo kỵ, tăng tấn công kỵ binh 5%, tốc độ luyện lính 5% và tốc độ hồi năng lượng energy 10%. Cái nước này thì mình nhìn chung là nó hơi giống nước Đức ở bên Rise Kingdom nha. Ở trong tựa game Dawn of Dynasty này thì chúng ta chỉ rút gọn lại là còn 3 nước Ngụy thục Ngô thôi. Và khởi đầu chúng ta ở đây có Cao Ren. Vâng, trong game này tất cả các tướng là nữ hết nha các bạn. Mình phải nói là không còn từ gì để chê các bạn. Tiếp theo là chúng ta đến với nước Su. Su ở đây là nước Thục các bạn. Thục thì ở đây chúng ta có lính đặc nhiệm là cung, tăng máu cung lên 5%, tăng tốc độ di chuyển lên 5% và tăng skill dam 5%. Cái này giống y chang như Ottoman của Rise Kingdom luôn. Và chúng ta sẽ có cái vị tướng khởi đầu của nước Thục là Quan Ping. Nếu mình nhớ không nhầm, thế này sẽ dịch là Quan Bình nha các bạn. Vẫn là một tạo hình mà đổi hoàn toàn 100% sang nữ nha. Anh em nên tập trung vào nội dung nha. Và cuối cùng chúng ta có nước Ngô với tăng tấn công bộ binh lên 5%, tăng tốc độ di chuyển 5% và tăng tốc độ thu gom food là tăng tốc độ thu gom thực phẩm lên 10%. Cái này thì giống y chang như là La Mã bên Rise Kingdom luôn. Và chúng ta chỉ có 3 vương quốc này thôi. Ở đây thì chúng ta có vị tướng khởi đầu của nước Ngô là Hoang Gai. Nếu mình dịch không nhầm thì sẽ là Hoàng Cái. Và cái tạo hình này thì nói thật là ối rồi ôi các bạn. Nếu bạn để ý là cái tựa game này nó là một tựa game theo dạng viễn tưởng nha. Khi mà những vị tướng tam quốc của chúng ta có cái phong cách ăn mặc và vũ khí cũng như là mình không biết nói từ gì nữa các bạn. Nhưng mà nhìn chung là hoạt ảnh trong game thấy rất là đẹp. Mình sẽ chọn nước Ngô nha. Chắc là không có lý do gì để mình không chọn Ngô các bạn. Bắt đầu. Vừa vào game là các bạn đã thấy quen thuộc ngay chưa? Rất giống Rise Kingdom nha, từ bố cục cái nhà, từ cái đường đi luôn. Ở khởi đầu chúng ta sẽ có một cái nhân vật hướng dẫn như thế này và rất giống Rise Kingdom thôi. Các bạn sẽ vừa vào, các bạn sẽ ngay lập tức bắt phải xây một cái field để sản xuất lúa. Rồi, ở đây chúng ta ở góc trên bên phải chúng ta cũng có là lúa, gỗ, đá và nó chỉ thay đổi về hình ảnh nha các bạn, cũng như là tạo hình tướng thay đổi rất là nhiều. Đó, bây giờ giống như Rise Kingdom là sẽ có một cái quân man rợ tấn công và chúng ta sẽ đi xử con man rợ này. Và tạo hình man rợ trong game này khá là ngộ nghĩnh nha. Game này mình thấy là những cái hình ảnh như thế này này thì nó nhìn rất là ngầu nha, nhưng mà cái hình ảnh ở ngoài bản đồ ấy thì lại theo kiểu như là chibi khá là dễ thương. Bây giờ chúng ta sẽ vào thành phố này, chúng ta sẽ luyện quân. Và nếu mà theo như tựa game Rise Kingdom là sau khi luyện quân các bạn sẽ triệu hồi vị tướng đầu tiên của chúng ta. Và vì mình khởi đầu là nước Wu, là nước Ngô, thì mình sẽ có khởi đầu hoàng nãy mình có xem là Hoàng Cái. Và đây chắc chắn sẽ là một trong những vị tướng mà mình yêu thích nhất trong cái tựa game Dawn of Dynasty này. Rồi chúng ta xây, thay vì tavern quán rượu ở trong Rise Kingdom, ở đây chúng ta có một cái, mình sẽ tạm dịch là cái cây nguyện ước đi, gọi tướng. Một bên là gọi thường và một bên là gọi theo kiểu gọi là chìa khóa vàng đấy. Mình không biết tướng này là tướng gì luôn đấy. Rồi mình đã có Hoàng Cái rồi, với 3 bảng tài năng, cung thủ, đồn trú và tấn công và kỹ năng chứ. Mình xin lỗi, đóng cái này đi. Rồi mình sẽ mình làm nhiệm vụ ở ngoài nhá. Thì mình sẽ làm xong cái nhiệm vụ tân thủ ở đây, sau đó chúng ta sẽ đi vào xem chi tiết hơn. Trên này thì chúng ta sẽ tiếp tục đánh con man rợ này để giải cứu. Mình không biết đây gọi là vị tướng gì đây. Liu San, không biết Liu San dịch là gì đây. Tựa game này với cái phong cách đồ họa và giả tưởng như thế này, mình chắc chắn với các bạn luôn là sẽ không bao giờ có tướng nam nha. Rồi, đã đánh xong con Giang Man Cheng này. Damn, impossible. Who the hell are you people? Không thể tin được, bọn mày là đứa nào đấy. Rồi, Hoàng Cái của chúng ta nói câu đấy bằng tiếng Anh. Game hiện tại chưa hỗ trợ tiếng Việt cho các bạn, mình skip nha. Rồi, đây là nữ cung thủ phiên bản game này nha. Tiếp tục chúng ta có là cung thủ này, Sweeper. Như vậy là thay vì ở bên kia chúng ta là có nhánh Peacekeeper thì đây là nó đổi sang Sweeper nha. Và nhánh kỹ năng giống y chang con nữ cung thủ luôn. Giờ mình sẽ vào nhà mình xây. Rồi, xây cái nhà chính này. Mình khá là chắc chắn với các bạn là sau khi xây xong cái nhà chính này thì chúng ta sẽ đi mở một cái sương mù và sau đó chúng ta sẽ được tự do chơi game. Đó, bây giờ bắt đầu bắt chúng ta đi dò xương này, xây cái trại do thám Scout Camp giống y chang luôn các bạn. Thậm chí ngay cả cái vị trí ở trong thành này nó tự xây cũng giống nữa, không biết là có sự liên kết gì hay cái nhà phát hành này không. Và nhà phát hành của tựa game Dawn of Dynasty này chính là IGG nha. Và IGG cũng chính là nhà phát hành của Lord Mobile, cũng là một tựa game chiến thuật vô cùng hot và được rất nhiều anh em yêu quý. Lord Mobile thì xuất hiện trước Rise Kingdom. Mình thấy là giữa hai cộng đồng game này ấy, có một cái sự tương đồng khá là lớn, đó là hút máu y chang nhau. Những người chơi của Lord Mobile cũng hay chơi Rise Kingdom và có những người chơi Rise Kingdom cũng chơi Lord Mobile nha. Thì đây cũng là một cái mà mình nghĩ là hay cho cái tựa game Dawn of Dynasty này, bởi vì các bạn sẽ có một cái nhà phát hành lớn đứng sau để các bạn
bạn có thể yên tâm các bạn chơi hơn. Đây, hôm nay chúng ta đang có sự kiện là Mighty Lot. Mình nghĩ là cái sự kiện này sẽ giống thống đốc hùng mạnh nhất ra, giống y chang luôn các bạn. Đây chúng ta có một cái khiên hòa bình, bên này chúng ta gọi là C5, một cái tăng tốc của tất cả quân đội lên 5% trong 12 giờ và một cái tăng phòng thủ của tất cả quân đội lên 5% trong 12 giờ. Rồi như vậy là mình đã xong chuỗi nhiệm vụ đầu nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem này. Đây là cái chuỗi sự kiện bắt đầu vào server mới của bạn. Ngày đầu tiên cũng tương tự thôi, đăng nhập đủ 5 ngày này, rồi úp cấp nhà chính này, ở dò hang dò làng ở ngoài này. Và game này cũng có dò hang dò làng các bạn. Chúng ta sẽ xem từ bản đồ vào nha. Đây là bản đồ này, chúng ta có lựa chọn y chang Rai Kingdom luôn. Thám hiểm này, tài nguyên, bookmark, chỉ dấu, các loại chỉ dấu trong game này này. Đó, Ali này. Đây tất cả các loại chỉ dấu. Sương mù giống y hệt luôn nha. Và cách chia map, anh em để ý các cách chia map cho mình nha. Cũng là zone 1 ở ngoài, zone 2 ở trong và zone cuối trong Kingland. Ở trên này chúng ta có tọa độ này, mình đang ở server 15. Mình cũng không biết là server cũ hay mới nữa. Đây là vị tướng nạp lần đầu của chúng ta. Thì chúng ta cũng sẽ tốn 0.99 đô để cho vị tướng lần đầu. Giao Jun là Triệu Vân nha. Và Triệu Vân này mới thật với các bạn là nhìn căng vãi. Này đánh là nhiều khi là kẻ địch mất máu không ngừng luôn. Gói nạp hàng ngày tương tự, các 3 gói ngày này. Và đây chúng ta sẽ mở ra là Giang Lao là Trương Liêu nha. Khá là chắc kèo các bạn, Trương Liêu sẽ có skill giống y hệt con cao ở bên Rai Kingdom. Quỹ tăng trưởng này, giá thậm chí ngay cả giá các gói cũng bằng nhau nha. Đây là các gói game tháng này, gói speed này, gói mua ngọc này, các gói giá trị này. Cái này mình thấy cái búa mình tưởng là gói trang bị nhưng hình như không phải nha. Đó, các gói rất là giống nhau. Chúng ta sẽ xem qua về tướng. Đây là hai tướng khởi đầu Hoàng Cái này, Lưu San này, Lưu Bị ạ. Vãi trưởng, anh em cứ bảo khi nào Lưu Bị xuất hiện trong Rai Kingdom thì Lưu Bị đã xuất hiện rồi nha. Lưu Bị ở đây chúng ta sẽ có bộ skill như thế nào đây? Mỗi lần tấn công trong 3 giây sẽ có 80% gây thêm sát thương. Hồi máu, skill rally, tăng quân đội. Và như vậy Lưu Bị của chúng ta chính là con Feredic 1 ở bên Rai Kingdom nha. Và mình khá chắc là những con tướng này sẽ là những con tướng chìa vàng thôi. Mở từ cái Wishing Pavilion này. Chúng ta có Sunke. Không biết Sunke dịch là tướng nào đây. Skill 1. Mình xem đây là tướng nào nha. Tăng tấn công, tăng skill dam 20%. Như vậy là Sunke là mẹp mách nha các bạn này. Skill là giống y chang 100% đó các bạn. 100% tất cả skill của bên tựa game Dawn of Dynasty này là giống y chang bên Rai Kingdom nha. Zurong. Ui, trời ơi, tấn công lên 5 mục tiêu trong hình cánh quạt, giảm tấn công, đép và máu mục tiêu. Skill này là mình nhìn thấy quen rồi đấy, đây chính là con Ethel Flash nha. Đó, y chang luôn, skill y chang các bạn. Và ở đây hiện tại game là khá ít tướng, mình đếm sơ sơ là ở đây chúng ta dưới này mình có tổng cộng là 12 tướng cam nha. Hoàng Rồng, skill này là giống của con Elsit này. Chiều 4 sẽ là quân đội, đây này, chiều 4 là ít hơn 50% lính này. Nhìn chung thì đối với mình là mình khá có thiện cảm bởi cái tạo hình của các nhân vật trong game này nha. Nó khá là dễ thương. Đây là tướng tím. Ui, cái này thì nó hơi giả tưởng một chút nên là có thể nhiều anh em mà thích sát với nguyên tắc lịch sử là có vẻ sẽ không thật sự phù hợp với tựa game này. Chúng ta sẽ tạm thời bỏ qua cái tạo hình tướng ở trong đi. Đây là ngoài bản đồ này, đây là man rợ. Điều mà mình quan tâm nhất ở tựa game này đó là liệu mà khi chúng ta đánh nhau có lag không, bởi vì mình khá là chắc kèo các bạn là về sau này tựa game này chắc chắn sẽ có KVK nha. Và nếu như tựa game này đánh không lag thì đây sẽ là một cái ưu điểm rất là lớn so với tựa game Rai Kingdom chúng ta đang chơi. Bản thân là một người yêu rock thì mình thấy là tất cả những game có cái nền đồ họa tươi sáng đẹp, cách chơi tương tự như Rai Kingdom thì cũng rất xứng đáng để các bạn thử. Bởi vì thứ nhất là các bạn đã có kỹ năng cũng như là biết chơi Rai Kingdom rồi thì khi qua những tựa game này các bạn chơi rất là dễ. Và có lẽ là mình sẽ thử chơi cái tựa game này một thời gian để xem là nó có khác biệt gì không. Đồ họa game thì mình thấy khá là tươi sáng, chỉ có duy nhất là cái tạo hình tướng ấy là nó hơi bị fantasy, nó hơi bị gọi là hơi bị ảo ma Canada một chút. Chứ còn lại mình thấy khá là ổn nhá. Mình sẽ đi vào mình xem cái lính đi. Chúng ta cũng có T1, T2, T3, T4, với cùng là T5. T5 rất ngầu nha, cầm đao ngầu thật sự. Chỉ số này là cũng y chang bên Rai Kingdom luôn các bạn. Chúng ta sẽ xem cấp VIP. Rồi, mỗi ngày các bạn sẽ nhận được điểm VIP như bên kia. Đây, 40 VIP. Quà VIP xem có giống nhau không nhá. Những cấp VIP là các bạn cũng sẽ mua được con Triệu Vân, Giao Jun là Triệu Vân. Và khá là giống Minamoto. Mình khá là chắc là skill sẽ giống Minamoto thôi. Mình sẽ xem cấp VIP 10 đi. Khả năng cao là cấp VIP 10 đây cũng sẽ cho các bạn một. Đây, cấp VIP 10 cũng cho các bạn một cái Legendary General Soul Gem. Cái này sử dụng để đổi lấy Soul Gem của tất cả những vị tướng huyền thoại mà các bạn có. Như vậy là cái này chính là cái chọc vàng nhá. Và chúng ta qua bên này thì VIP 9 chúng ta sẽ không được chọc vàng, nhưng VIP 10 là chọc vàng. Như vậy thì qua tựa game này các bạn cũng phải đẩy VIP nha. Cái book VIP bên này mình thấy cũng giống y hệt nè. Và VIP 12 chắc chắn sẽ là 2 tượng. Đó, VIP 12 sẽ là 2 tượng. VIP 14 sẽ là 3 tượng. Như vậy thì cũng không khác gì. Nếu mà các bạn muốn chơi tựa game này thì cũng phải lên VIP 14 sớm. Mắc là cấp VIP 17 cũng tăng đam 5%. Một cái này là giống chìa khóa vàng. VIP 17 thì như vậy thì cũng không phải là quá ngon nha.
Vip 17 đây thì game chưa có hệ thống trang bị thì phải, nếu mà mình không nhầm thì như vậy là game chưa có hệ thống trang bị rồi. Rồi đúng luôn, game sẽ chưa có hệ thống trang bị nha. Mình ra ngoài mình đánh thử một con quái đi. Không thể chờ đến lúc mà game này đánh nhau được các bạn, tại vì mình không biết là khiến thế nào nữa. Đánh thử bằng con Liu San đi, zoom ra zoom vào y chang luôn. Zoom ra zoom vào khá là mượt mà. Hệ thống nộ tương tự, mình sẽ xem vào cái hệ thống chiến báo nhá, để xem chiến báo của game này có giống không. Rồi, chiến báo chúng ta cũng có ở đây là hồi lính này, chết thương nặng thương nhẹ này. Cái tăng quân thì để bên trái, còn cái chiến báo thì để bên phải. Mình sẽ xem cái chiến báo nha. Tính năng này chưa được xem các bạn, hiện tại tính năng này chưa được xem nha. Game là khá mới, cả hai tính năng đều chưa được xem. Thư này, đây, hệ thống hiển thị. Chúng ta cũng có thể đổi quốc gia nha, có thể đổi quốc gia trong quá trình chơi. Hệ thống Stanima, cái này là giống Rai Quy Đâm hồi đầu nè. Ranking cũng cấp 8 mới xem được setting. Nhưng mà có một điểm dở tựa game này đó là hiện tại các bạn chưa thể nhảy server nhá. Anh em chơi là hiện tại chưa thể nhảy server nhá. Game sẽ tự động cho các bạn vào cái server mới nhất và các bạn sẽ tạm thời chưa thể nhảy với server cũ. Ok, như vậy là cái video review về cái tựa game Dawn of Dynasty này của mình đã xong rồi. Và với góc nhìn là một người yêu thích tựa game Rise Kingdom thì mình sẽ chơi thử tựa game này một thời gian này các bạn, bởi mình nghĩ là nó cũng rất là có tiềm năng nha. Và cái điều mình mong muốn nhất ở tựa game này ấy, đó là trong tương lai nếu mà có những trận combat lớn thì mình hy vọng thật sự luôn là đừng có lag. Nếu mà tựa game này giải quyết được cái vấn đề lag trong combat, mình chắc chắn luôn sẽ rất là hy vọng nha. Gần như nhà phát hành họ cũng đánh luôn vào cái việc là những người cũng yêu thích tựa game Rise Kingdom rồi, và cũng mở rộng đối tượng đó là những cái người mà yêu thích những cái hoạt ảnh anime này. Thì những cái này thì có lẽ là có anh em thích, có anh em không. Đối với mình thì mình thích nha. Ok, hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.